Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, có thể nói đấu tôn là một cảnh giới cực kỳ cao, có rất nhiều người cả đời tu luyện, cho dù là đạt trình độ đấu tông còn không được, chứ đừng nói đến đấu tôn. Có thể nói, đạt đến cảnh giới này, đó chính là ước muốn và khát khao của tất cả mọi người. Thế nhưng, muốn đạt đến cảnh giới đấu tôn cũng không dễ. Ít nhất, người đó cũng phải đạt tới cửu tinh đấu tông thì mới mơ đạt được cảnh giới này. Và tất nhiên rồi, nếu vượt qua được cảnh giới đấu tông và bước vào đấu tôn, người đó đã chân chính đặt một chân vào hàng ngũ cường giả tại Trung Châu rộng lớn. Không những vậy, họ còn được gọi với pháp danh tôn giả. Đây chính là sự kính nể của người đời đặt cho họ. Có thể nói, đấu tôn tuy cao cao tại thượng, thế nhưng không phải là không đạt được. Trong những tập tiếp theo của đấu phá thương khung, rất nhanh đây thôi, chúng ta sẽ thấy sự xuất hiện của 4 đấu tông cường giả đứng đầu tứ các Trung Châu. 4 người này là Phong tôn giả, Lôi tôn giả, cùng Kiếm tôn giả và Hoàng Tuyền tôn giả. Thế nhưng, 4 vị tôn giả này thực lực ra sao, họ mạnh như thế nào các bạn nhỉ? Vậy ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem 4 vị tôn giả này là ai và tại sao họ lại có đủ thực lực đứng đầu tứ các tại Trung Châu các bạn nhé. Đầu tiên, chúng ta sẽ đến với Kiếm tôn giả, người đứng đầu Vạn Kiếm Các và cũng là sư phụ của Đường Ưng, một trong 4 người trẻ tuổi mạnh nhất tứ các. Với người này, ông ta có trình độ đã đạt đến nhất tinh đấu tôn, mặc dù chỉ là nhất tinh đấu tôn, thế nhưng đừng coi thường người này. Nếu so về khả năng dùng kiếm hay thuật ngự kiếm phi hành, cả Trung Châu rộng lớn cũng rất ít người có thể qua mặt được ông. Mặc dù thế, khi xưa, ông cùng Phong tôn giả ở cùng cảnh giới so tài với nhau, ông vẫn bị người bạn già của Dược lão là Phong tôn giả đánh bại. Tuy nhiên, theo lời ông, trong trận chiến đó, mình chỉ kém may mắn mà thôi. Mặc dù vậy, điều này cũng không thể phủ nhận vị tôn giả đứng đầu Vạn Kiếm Các này cũng là một nhân vật có thực lực cực kỳ mạnh đúng không nào các bạn? Tiếp theo, sau Kiếm tôn giả, chúng ta sẽ đến với Hoàng Tuyền tôn giả, người đứng đầu Hoàng Tuyền Các và đồng thời, ông cũng là sư phụ của Vương Trần, kẻ đã gây ra cho Tiêu Viêm không ít rắc rối trong lần đầu gặp mặt. Với Hoàng Tuyền tôn giả, ông ta có thực lực ngang ngửa Kiếm tôn giả, cả hai hiện tại đều đang ở nhất tinh đấu tôn. Thế nhưng so với Kiếm tôn giả, có vẻ người này yếu hơn một chút. Trong nguyên tắc có đề cập, trong trận chiến khi xưa cùng Phong tôn giả, Hoàng Tuyền tôn giả thậm chí còn không tiếp nổi 100 chiêu với Phong tôn giả. Điều này có thể thấy Hoàng Tuyền tôn giả có vẻ như là nhân vật yếu hơn so với Kiếm tôn giả. Mặc dù vậy, người này lại có đấu kỹ và công pháp vô cùng quỷ dị. Thế nên, muốn đánh bại ông ta cũng là không dễ chút nào. Chính vì thế, đã leo lên cảnh giới đấu tôn, tuyệt nhiên không thể coi thường người này được. Mang trên mình loại công pháp quỷ dị cùng tính các ngoan độc, đây rõ ràng là một người cực kỳ nguy hiểm. Và tiếp theo, sau Hoàng Tuyền tôn giả, chúng ta sẽ đến với Lôi tôn giả, người đứng đầu Phong Lôi Các và cũng là sư phụ của Phượng Thanh Nhi. Với người này, ông ta thực lực ước chừng ở nhị tinh hoặc tam tinh đấu tôn, mặc dù không được đề cập đến nhiều ở cấp bậc. Thế nhưng, người này chắc chắn mạnh hơn Hoàng Tuyền tôn giả và Kiếm tôn giả rất nhiều. Hơn nữa, ông ta còn được truyền thừa công pháp Tam Thiên Lôi Huyễn Thân, có thể thi triển ra một phân thân giống nghịch y đúc. Thực lực gần đến cảnh giới đấu tôn, nếu phối hợp với bản thể, chắc chắn đánh vượt cấp 1 tinh cũng là không khó khăn chút nào. Chẳng những vậy, Tam Thiên Lôi Huyễn Thân còn là công pháp thiên về tốc độ. Chính vì thế, khả năng đột phá và bùng nổ sức mạnh của người này là cực cao. Một khi bị tiếp cận, không dễ để đánh bại và truy đuổi được lão ta. Tuy vậy, đắc tội với Tiêu Viêm, cho dù có là tôn giả hay toàn bộ Phong Lôi Các, kết cục của họ cũng là không mấy tốt đẹp. Thế nhưng, kết cục của Phong Lôi Các là như thế nào? Chúng ta cùng theo dõi tiếp ở phần sau nhé! Và tiếp theo, người cuối cùng cũng là người mạnh nhất, chúng ta sẽ đến với Phong tôn giả, ông bạn già của Dược lão và cũng là người rất tốt với Tiêu Viêm, đồng thời ông cũng là sư phụ của Mộ Thanh Loan. Nói đến người này, ông có tính cách vô cùng điềm đạm và nhã nhặn, chưa biết nổi nóng hay hành động khiếm nhã với ai bao giờ. Phong tôn giả tên thật là Phong Nhàn, ông chính là người bạn sinh tử của Dược lão, hai người cùng nhau lập ra Tinh Vận Các. Thế nhưng, Dược lão lại không thích cái chức vị gò bó kia, thế nên từ khi thành lập, Phong tôn giả vẫn luôn quản lý tình hình của Tinh Vận Các. Tuy nhiên, kể từ khi Dược lão mất tích, vị trí kia vẫn luôn được Phong tôn giả để chống và chờ ngày người bạn của mình trở về. Xét về thực lực, Phong tôn giả có thực lực tứ tinh đấu tôn, ông chính là người mạnh nhất trong 4 vị tôn giả của tứ các Trung Châu. Như mình đã nói ở trên, với thực lực của Hoàng Tuyền tôn giả, lão còn chẳng trụ nổi 100 hiệp với Phong tôn giả, chứ đừng nói đến thánh bại. Còn Lôi tôn giả, dù cho có Tam Thiên Lôi Huyễn Thân, thế nhưng ông cũng không thể so với Phong tôn giả được. Điều này thể hiện rất rõ trong những tập tiếp theo, khi mà Phong tôn giả chỉ cần nói, nếu ai động đến Tiêu Viêm, ông sẽ săn bằng nơi đó. Điều này đủ hiểu ông mạnh đến thế nào. Sau này, thời gian trôi qua, với sự giúp đỡ của Tiêu Viêm, Phong tôn giả đã thành công đột phá đấu thánh, vị trí trên đấu khí đại lục lại nâng lên một tầm cao mới. Có thể nói, 4 vị đấu tôn chuẩn bị xuất hiện đây đều là những người rất mạnh. Hơn nữa, nếu để tìm hiểu tương tận về Phong tôn giả, chúng ta sẽ mất khá nhiều công sức. Thế nhưng, nếu theo dõi review 5 phút, các bạn chỉ mất một chút thời gian mà thôi. Vậy thì còn chần chờ gì mà không ấn theo dõi kênh để biết thêm nhiều hơn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!